Bạn đã bao giờ cảm nhận ánh nắng mặt trời trên làn da mình chưa? Sự ấm áp đó là nhờ lớp chăn khí đặc biệt của trái đất. Lớp chăn này giữ cho thế giới của chúng ta vừa đủ để sự sống tồn tại, nhưng giờ đây, nó đang trở nên quá dày. Các hoạt động của con người, như đột nhiên liệu cho xe cộ và nhà máy, đang thay thêm nhiều khí vào không khí, làm hành tinh của chúng ta nóng lên. Đây chính là biến đổi khí hậu, một sự thay đổi lâu dài trong các kiểu thời tiết của trái đất, đang làm thay đổi các hệ thống hỗ trợ sự sống. Nó không chỉ là một con số trên nhiệt kế, nó là một lực lượng đang thay đổi mọi thứ xung quanh chúng ta. Hãy hình dung thế giới như một bức tranh ghép tuyệt đẹp, đại dương, rừng, động vật, chôm băng, tất cả đều khớp vào nhau. Biến đổi khí hậu đang làm rung chuyển bức tranh ghép đó, khiến các mảnh ghép dịch chuyển và đôi khi không còn khớp nữa. Thế giới tự nhiên, ngôi nhà của chúng ta đang cảm nhận sâu sắc sự thay đổi này. Từ những ngọn núi cao nhất đến những đại dương sâu thẳm nhất, các dấu hiệu của một hành tinh nóng lên có ở khắp mọi nơi. Thiên nhiên ban tặng cho chúng ta không khí, nước và thức ăn. Khi nó gặp khó khăn, chúng ta cũng vậy. Những thay đổi này rất lớn và đang diễn ra nhanh chóng. Những cơn bão mạnh hơn, mùa hè nóng hơn và các loài biến mất. Hiểu được biến đổi khí hậu đang định hình lại thế giới của chúng ta như thế nào là bước đầu tiên để bảo vệ nó. Chúng ta sẽ khám phá những ví dụ thực tế từ băng tan ở Bắc Cực đến mức nước biển dâng ở Việt Nam. Chúng ta sẽ thấy cách động vật và thực vật đang phải vật lộn để thích nghi. Đây là một chủ đề nghiêm túc nhưng không phải không có hy vọng. Bằng cách hiểu rõ vấn đề, chúng ta có thể nhìn thấy con đường phía trước. Những hành động của chúng ta, dù lớn hay nhỏ, đều có thể giúp chữa lành thế giới mà tất cả chúng ta cùng chia sẻ. Hãy cùng khám phá cách chúng ta có thể tạo ra sự khác biệt cho tương lai của hành tinh mình. Hãy hình dung một viên đá khổng lồ vào một ngày nóng, nó sẽ tan chảy. Bây giờ, hãy nghĩ về Bắc Cực và Nam Cực, những chiếc điều hòa không khí khổng lồ của hành tinh chúng ta. Những tảng băng dày này đang tan chảy nhanh chóng. Khi thế giới nóng lên, mất đi hàng tỷ tấn băng mỗi năm. Đây không chỉ là việc mất đi nước đóng băng, nó giống như việc tắt điều hòa của hành tinh, khiến mọi thứ nóng hơn. Khi các sông băng và tảng băng tan chảy, nước chảy vào đại dương, làm mực nước biển dâng cao. Nó giống như thêm nước vào một bồn tắm đã đầy, mực nước cụ thể dâng lên. Đối với những người sống trên các hòn đảo nhỏ hoặc gần bờ biển, đây là một vấn đề lớn. Nhà cửa và trang trại có nguy cơ bị ngập lụt hoặc biến mất. Tại đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam, mực nước biển dâng đầy nước mặn vào các con sông, làm ô nhiễm nước ngọt và gây hại cho cây trồng. Đây không phải là vấn đề của tương lai, nó đang xảy ra ngay bây giờ, ảnh hưởng đến hàng triệu người Việt Nam mỗi ngày. Nước dâng cũng làm cho các cơn bão ven biển như bão trở nên nguy hiểm hơn nhiều. Mực nước biển cao hơn có nghĩa là nước dâng do bão có thể di chuyển sâu hơn vào đất liền, gây ra nhiều thiệt hại hơn. Đó là một mối đe dọa kép. Mực nước biển dâng chậm, ổn định và các cơn bão đột ngột, dữ dội. Băng tàn ở các cục có liên quan trực tiếp đến sự an toàn của các cộng đồng ven biển ở xa. Các hệ thống của hành tinh chúng ta được kết nối sâu sắc. Những gì xảy ra ở các cục ảnh hưởng đến tất cả chúng ta. Biến đổi khí hậu giống như việc tăng âm lượng của thời tiết thế giới. Nó làm cho các sự kiện bình thường trở nên cực đoan và khó lường hơn. Một số nơi có nhiều mưa hơn, gây ra lũ lụt cuốn trôi nhà cửa và trang trại. Những nơi khác thì ít hơn nhiều, dẫn đến hạn hán khi sông can và cây trồng thất bát. Hạn hán tạo điều kiện hoàn hảo cho cháy rừng. Một tia lửa có thể phá hủy rừng và thải ra nhiều carbon hơn, làm biến đổi khí hậu trở nên tồi tệ hơn. Chúng ta đã chứng kiến những vụ cháy rừng tàn khốc ở Úc, California và Amazon. Những hiện tượng cực đoan này cũng đang trở nên phổ biến hơn ở Đông Nam Á, sóng nhiệt kéo dài hơn, gió mùa khó lường, lũ quét và sạt lở đất. Đây không chỉ là những tin tức, chúng làm gián đoạn cuộc sống, gây thiệt hại cơ sở hạ tầng và đe dọa an toàn. Chi phí kinh tế là rất lớn, lũ lụt và bão phá hủy đường xá và nhà cửa, hạn hán và cháy rừng tàn phá mùa màng và rừng. Mỗi thảm họa đều làm chậm sự phát triển và đẩy người dân vào cảnh nghèo đói. Chúng ta đang chi tiêu nhiều hơn chỉ để phục hồi, số tiền lẽ ra có thể xây trường học và bệnh viện. Khí hậu thay đổi đang làm cho thế giới của chúng ta trở nên bất ổn và tốn kém hơn. Thời tiết cực đoan không còn hiếm nữa, nó là điều bình thường mới. Chúng ta phải thích nghi và chuẩn bị cho một tương lai được định hình bởi những lực lượng mạnh mẽ này. Động vật ở khắp mọi nơi đang cảm nhận sức nóng của biến đổi khí hậu. Nhiều loài tiến hóa để phù hợp với những điều kiện cụ thể. Khi những điều kiện đó thay đổi nhanh chóng, động vật phải vật lộn. Gấu Bắc Cực phụ thuộc vào băng biển để săn mồi. Khi Bắc Cực ấm lên và băng tàn sớm hơn, chúng có ít thời gian hơn để tìm thức ăn và nuôi con. Trong đại dương, nước ấm hơn gây ra hiện tượng tẩy trắng san hô. San hô mật màu và có thể chết, khiến hàng ngàn sinh vật biến mất nhà. Nhiều loài động vật cố gắng thích nghi bằng cách di chuyển về phía các cực hoặc lên núi, nhưng điều này tạo ra những vấn đề mới. Chúng cạnh tranh với các loài khác để giành thức ăn và không gian và có thể lây lan các bệnh mới. Một số không thể di chuyển đủ nhanh hoặc không có nơi nào để đi. Biến đổi khí hậu là một nguyên nhân chính gây mất đa dạng sinh học, đẩy hàng ngàn loài đến gần bờ vực tuyệt chủng.
Mỗi loài thực vật và động vật đều đóng một vai trò trong hệ sinh thái của nó, giống như những sợi chỉ trong một tấm thảm. Khi chúng ta mất đi một loài, tấm thảm sẽ yếu đi. Mặt đa dạng sinh học không chỉ là một bi kịch đối với thiên nhiên, nó còn đe dọa chúng ta. Các hệ sinh thái khỏe mạnh, đa dạng mang lại cho chúng ta không khí, nước và thức ăn sạch. Cuộc di cư vĩ đại của động vật là một sự sắp xếp lại cuộc sống trên trái đất một cách thầm lặng, tuyệt vọng. Bảo vệ động vật hoang dã có nghĩa là bảo vệ tương lai của chính chúng ta. Cuộc đấu tranh của động vật là một lời cảnh báo và một lời kêu gọi hành động. Thực vật cũng nhạy cảm với khí hậu như động vật, nhưng chúng không thể di chuyển khi điều kiện trở nên khó khăn. Một cái cây đã bén rễ hàng trăm năm phải chịu đựng thời tiết nóng hơn, khô hơn hoặc ẩm ướt hơn. Biến đổi khí hậu làm gián đoạn thời điểm thực vật ra hoa, kết trái và rung lá, ảnh hưởng đến toàn bộ hệ sinh thái. Nếu một bông hoa nở quá sớm, các loài thu phần như ống có thể không có ở đó. Vì vậy cây không thể tạo ra hạt. Nhiều CO2 trong không khí không phải lúc nào cũng tốt. Một số cây trồng phát triển nhanh hơn, nhưng ít dinh dưỡng hơn. Nhiệt độ ẩm hơn và thời tiết thay đổi giúp sâu bệnh lây lan, đe dọa rừng và trang trại. Rừng, lá phổi của hành tinh chúng ta, dễ bị hạn hán, cháy và bùng phát côn trùng. Côn trùng như bổ thông sống sót qua mùa đông ấm hơn, giết chết hàng triệu cây. Rừng chết thải ra carbon, đẩy nhanh biến đổi khí hậu. Ở Việt Nam, các mùa khó lường khiến việc canh tác trở nên khó khăn hơn. Cây cà phê và cây ăn quả có nguy cơ bị ảnh hưởng khi nhiệt độ tăng. Nông dân phải thích nghi, đôi khi di chuyển đến vùng đất cao hơn hoặc thay đổi cây trồng. An ninh lương thực và truyền thống của chúng ta phụ thuộc vào thực vật khỏe mạnh. Bảo vệ thực vật là rất quan trọng cho tương lai của chúng ta. Vẻ đẹp tự nhiên của Việt Nam, bờ biển núi non và đồng bằng cũng khiến chúng ta dễ bị tổn thương trước biến đổi khí hậu. Với hơn 3.200 km bờ biển và các thành phố lớn ở vùng trung thấp, mực nước biển dâng là một mối đe dọa thực sự. Đồng bằng sông Cửu Long, trái tim nông nghiệp của chúng ta, đối mặt với mặt đất, xâm nhập mặn và sụt lún. Điều này đe dọa an ninh lương thực và sinh kế của 20 triệu người. Miền Trung Việt Nam đối mặt với những cơn bão mạnh hơn, khó lường, mang theo lũ lụt và sạt lở đất. Ở miền Bắc, thời tiết thất thường làm gián đoạn mùa màng và cuộc sống cộng đồng. Không có phần nào của đất nước chúng ta không bị ảnh hưởng. Nhưng Việt Nam cũng là một câu chuyện về sự kiên cường. Chính phủ đang đặt ra các mục tiêu đầy tham vọng để cắt giảm khí thải và thích ứng. Chúng ta đang đầu tư vào năng lượng tái tạo, trồng cây và bảo vệ bờ biển bằng rừng ngập mặn. Các nhà khoa học và nông dân đang phát triển lúa chịu mặn và các giải pháp mới. Những thách thức rất lớn, nhưng tinh thần Việt Nam thì mạnh mẽ. Chúng ta quyết tâm xây dựng một tương lai an toàn, thịnh vượng. Biến đổi khí hậu là một câu chuyện của con người. Mỗi thay đổi trong tự nhiên đều ảnh hưởng trực tiếp đến chúng ta. Sức khỏe của chúng ta đang gặp nguy hiểm, nhiều đợt nắng nóng hơn có nghĩa là nhiều trường hợp say nặng hơn và chất lượng không khí kém gây ra bệnh hèn suyễn. Các bệnh như sốt xuất huyết lây lan khi muối mở rộng phạm vi hoạt động. An ninh lương thực và nước phụ thuộc vào một khí hậu ổn định. Hạn hán và lũ lụt làm cho việc trồng trọt khó khăn hơn và đắt đỏ hơn. Tình trạng thiếu nước đang trở nên tồi tệ hơn, dẫn đến cạnh tranh và khó khăn. Tác động kinh tế là rất lớn, việc tái thiết sau thảm họa làm chuyển hướng tiền từ trường học và chăm sóc sức khỏe. Các ngành công nghiệp như nông nghiệp, đánh bắt cá và du lịch đặc biệt dễ bị tổn thương. Mất mùa và cá có nghĩa là mất sinh kế, buộc người dân phải di chuyển, tạo ra những người di cư vì khí hậu. Những người nghèo nhất và dễ bị tổn thương nhất phải chịu đựng nhiều nhất, mặc dù họ đóng góp ít nhất vào vấn đề. Các cộng đồng ven biển, nông dân nhỏ và người dân bản địa đang ở tuyến đầu. Biến đổi khí hậu là một vấn đề về công lý và bình đẳng. Giải quyết nó có nghĩa là bảo vệ những người dễ bị tổn thương nhất và đảm bảo một quá trình chuyển đổi công bằng. Phản ứng của chúng ta phải nhân ái và toàn diện. Biến đổi khí hậu là một câu chuyện toàn cầu, được viết bằng mọi ngôn ngữ và cảnh quan. Ở vùng Can Sahara châu Phi, những trận mưa khó lường đe dọa hàng triệu nông dân và đã làm hồ Chad thu hẹp hơn 90% trong 60 năm. Ở Vương quốc Anh, những đợt nắng nóng kỷ lục và mùa đông ẩm ướt hơn mang đến lũ lụt và thay đổi khu vườn Anh quốc mang tính biểu tượng. Rừng nhiệt đới Amazon đối mặt với hạn hán và nạn phá rừng, có nguy cơ chuyển sang đồng cỏ khô và giải phóng lượng carbon khổng lồ. Số phận của Amazon ảnh hưởng đến tất cả mọi người, không chỉ Nam Mỹ. Ở Úc, các vụ cháy rừng mùa hè đen đã thiêu rụi một khu vực rộng lớn bằng một quốc gia, giết chết hơn 1 tỷ động vật. Ngay sau đó, lũ lụt kỷ lục đã tấn công các khu vực tương tự. Sự thay đổi đột ngột của các hiện tượng cực đoan này cho thấy một khí hậu mất cân bằng nguy hiểm. Những câu chuyện này là những lời cảnh báo và nhắc nhở rằng chúng ta cùng chia sẻ một hành tinh. Tương lai phụ thuộc vào cách chúng ta phản ứng cùng nhau.
Những thử thách rất lớn, nhưng đây không phải là lúc để nản lòng đâu các bạn, mà là lúc để chúng ta cùng nhau hành động. Hy vọng là điều mà chúng ta tạo ra từ những lựa chọn nhỏ hàng ngày của mình đó. Chúng ta là thế hệ đầu tiên cảm nhận được biến đổi khí hậu, và cũng là thế hệ cuối cùng có thể tạo ra sự khác biệt thật sự. Thay đổi bắt đầu từ mọi người chúng ta, như tắt đèn khi không dùng ít nước hơn, đi bộ hoặc đập xe thay vì đi xe máy, và ủng hộ những cửa hàng, doanh nghiệp thân thiện với môi trường. Những hành động nhỏ bé này, khi được nhân lên hàng triệu lần, sẽ tạo ra sức mạnh thay đổi khổng lồ đó. Chúng ta cũng cần phải làm việc cùng nhau, yêu cầu các nhà lãnh đạo hành động mạnh mẽ hơn, đầu tư vào năng lượng sạch, và khôi phục lại những hệ sinh thái tự nhiên. Thay đổi cả một hệ thống lớn cần đến tiếng nói, và cả lá phiếu của chúng ta nữa đó. Tương lai vẫn chưa được viết nên đâu. Hiện tại chúng ta đang đứng ở một ngã ba đường. Một con đường dẫn đến một thế giới nóng hơn, nguy hiểm hơn, con đường còn lại thì dẫn đến một tương lai sạch hơn, công bằng hơn và thịnh vượng hơn. Hãy cùng nhau tưởng tượng những thành phố được cung cấp năng lượng sạch, có thật nhiều không gian xanh và những cộng đồng vững vàng trước mọi khó khăn. Tương lai này hoàn toàn có thể xảy ra, nhưng chúng ta phải chọn nó và cùng nhau nỗ lực vì nó. Cùng với nhau chúng ta có thể thay đổi tình hình, với lòng dũng cảm và quyết tâm chúng ta có thể tạo ra một di sản tràn đầy hy vọng. Thế giới mà chúng ta mong muốn đang ở ngay trong tầm tay, vậy thì hãy cùng nhau xây dựng nó nhé.